Một tấm cẩm hồng liền nạc đẹp ngay từ thô cho cả nhà mình lựa chọn đây ạ. Tấm này thì hiện tại đang có kích thước cho em là một đầu là 1m56, một đầu là 1m60, dày 22 phân và dài là 2m60. Cả nhà mình tấm này có thể là tận dụng bề mặt rộng của nó là một tấm chiếu lỡ cực kỳ là đẹp, hoặc cả nhà mình có thể chốt vuông thành một chiếc mặt bàn dài hoặc là K3 cũng không chê vào điểm nào luôn nha cả nhà. Với chất liệu gỗ cẩm hồng này thì cả nhà khỏi phải chê rồi. Đó, chất liệu gỗ đanh cứng, vân gỗ đẹp và chất gỗ sáng. Với tấm này thì cực kỳ là xuất sắc luôn. Tấm này nhà em thì mới chỉ lên lót thôi nha cả nhà. Cả nhà mình mà thấy hợp nhãn, hợp kích thước em này, hợp với không gian nhà của mình thì còn chần chờ gì nữa mà không lên đơn ạ.